Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 29, sau khi Vương Lâm ra khỏi hắc tháp, anh ấy liền nhìn thấy vô số xác của sinh vật do Mạnh Đà Tử hạ độc nằm la liệt dưới đất. Thời gian trôi qua, Vương Lâm rất nhanh đã cùng đệ nhị ma đầu hướng về phía trước. Trên đường đi, Vương Lâm thấy một cơn lốc lao tới. Bên trong cơn lốc, nó xuất hiện một tên cầm đầu khá mạnh mẽ. Thế nhưng, Vương Lâm giờ đây biết được điểm yếu thì vô cùng hung tàn. Thần thức nhanh chóng phóng ra, anh ấy liền dung hợp nó vào thanh phi kiếm của mình, rồi mạnh mẽ phóng thẳng tới con yêu thú kia. Bàn tay quyết đoán, chỉ trong tích tắc, phi kiếm đã liền đâm thẳng vào người con yêu thú kia. Mạnh mẽ rút ra, Vương Lâm liền dùng thần thức đánh tan cơ thể nó. Cứ thế, anh ấy lấy mạng con sinh vật đầm đầu khiến nó bỏ mạng giữa không trung. Sau đó, Vương Lâm liền cho đệ nhị ma đầu thôn phệ. Tiếp theo, Vương Lâm lại tiếp tục hành trình đi tìm thông đạo để ra khỏi nơi này. Thế nhưng, vừa tới nơi, anh ấy đã nhìn thấy hình bóng của Mạnh Đà Tử ở đó. Thấy vậy, ma đầu hét lớn nói: chủ nhân, chúng ta đã tìm thấy con cóc già. Nghe thế, Vương Lâm không nói gì, anh ấy vẫn lẳng lặng quan sát. Theo ánh mắt nhìn về phía xa, Vương Lâm nhìn thấy Mạnh Đà Tử đang lạm sát vô số sinh vật tới gần hắn. Lúc này, xung quanh người hắn toàn là độc tố, mỗi khi đám sinh vật kia chạm vào, bọn chúng liền bỏ mạng ngay lập tức. Thế nhưng, càng ngày, đám sinh vật lại tập trung càng đông hơn, sau một hồi xuất hiện một cơn lốc khổng lồ lao tới người hắn ta. Nhìn nó, Mạnh Đà Tử cảm thấy kinh hãi, không chỉ là cơn lốc bình thường, chưa tới gần, nó đã thổi bay độc khí của hắn ta đi xa. Càng kinh khủng hơn, nhìn tên cầm đầu của đám sinh vật kia, Mạnh Đà Tử cũng phải kinh hãi. Chớp mắt lão ta, con yêu thú kia đã bộc phát ra thực lực chân chính. Trong tay nó, thần thức sớm đã ngưng tụ lại thành một thanh chiến kích khổng lồ. Cầm nó trong tay, con yêu thú kia liền phóng thẳng về phía Mạnh Đà Tử. Trong khoảnh khắc chiến kích lao tới, lão gia hỏa kia gầm lên. Sau đó, pháp bảo trên người hắn lập tức được sử dụng toàn lực chống đỡ một đòn công kích kinh người lao tới. Trong khoảnh khắc va chạm, Mạnh Đà Tử liền bị chấn bay về phía sau, thân thể trọng thương không nhẹ. Ngay lập tức, lão ta cũng phải lùi lại. Ngửa mặt lên trời, hắn ta hét lớn nói: ông trời muốn diệt ta sao? Lão phu hôm nay đã đạt tới tu vi hóa thần trung kỳ, vốn tưởng rằng có thể chiếm được anh biến đan, rồi đạt tới anh biến kỳ. Đáng tiếc. Nói xong, sắc mặt Mạnh Đà Tử lộ rõ vẻ không can lòng. Ngay lập tức, hắn ta liền quay đầu đi vào bên trong hắc tháp để tránh khỏi cơn lốc đang chặn đường đi cuối cùng của mình. Sau đó, vào trong hắc tháp, Mạnh Đà Tử nhìn con cóc dưới chân mình, hắn ta chua xót nói: Ly Thiên lần này tất cả là trông cậy vào mày đấy. Nói xong, tay phải hắn giơ ra rồi đút vào miệng con cóc lớn. Không lâu sau, hắn ta đã lấy ra một viên nguyên anh đan cực kỳ mạnh mẽ. Còn con cóc, khi bị lấy nguyên anh ra, nó cũng liền bỏ mạng. Nhìn nó, Mạnh Đà Tử không nói một lời, vứt ngay nguyên anh vào miệng. Rất nhanh, thân thể hắn lập tức co rúm, một luồng hắc khí bỗng nhiên xuất hiện trên mặt, ánh mắt cũng hoàn toàn biến đổi, một hình tam giác liền xuất hiện. Giờ khắc này, hắn ta đã đạt tới cảnh giới hóa thần kỳ đại viên mãn. Rất nhanh, Mạnh Đà Tử đã đi ra khỏi hắc tháp. Ngay lập tức, lão ta trở nên cuồng bạo phóng thẳng về phía từng cơn lốc mà đánh. Chỉ trong tích tắc, rất nhiều sinh vật yếu ớt đã bỏ mạng. Rốt cuộc sau một hồi, Mạnh Đà Tử cũng tới được chỗ con sinh vật khổng lồ khi trước đánh bay mình. Như thường lệ, vừa thấy Mạnh Đà Tử, con sinh vật kia đã liền dang rộng đôi cánh. Sau đó, thần thức ngưng tụ thành một cây chiến kích khổng lồ tỏa ra ánh sáng bạc. Phía xa, chứng kiến Mạnh Đà Tử liều mạng, Vương Lâm cảm nhận thời cơ của mình rốt cuộc cũng tới, ánh mắt liền đảo qua túi trữ vật của lão yêu quái. Ở phía xa, đối với ngọn trường thương do thần thức ngưng tụ, Mạnh Đà Tử chỉ liếc mắt một cái, hai tay hắn chắp lại miệng lẩm bẩm mấy câu phức tạp khó hiểu. Ngay lập tức, miệng hắn há to, phun ra một cái đỉnh nhỏ cùng chiến kích va chạm. Trong khoảnh khắc hai vũ khí va vào nhau, âm thanh long trời lở đất bạo phát, một đạo sóng khí hình tròn lập tức ầm ầm tỏa ra xung quanh. Sau đó, chiếc đỉnh kia tan vỡ, chiến kích do thần thức ngưng tụ thành cũng tiêu tan. Nhân cơ hội đó, Mạnh Đà Tử liền lao về phía cửa thông đạo. Phía sau lão ta, con yêu thú khổng lồ kia cũng nhanh chóng lao theo. Ở phía trước, Vương Lâm đã chờ khoảnh khắc này đã lâu. Ngay khi Mạnh Đà Tử vừa tới, Vương Lâm ẩn trong cơn lốc liền dùng long cân chặn đường đi của hắn. Ngay lập tức, Mạnh Đà Tử cũng bị ngừng lại. Bởi vậy mà phía sau, sinh vật khổng lồ kia đã đuổi tới. Sau đó, chiến kích khổng lồ kia liền phóng tới xuyên vào người Mạnh Đà Tử. Nhân cơ hội đó, tích tắc sau, Vương Lâm đã vọt tới người Mạnh Đà Tử và lấy đi túi trữ vật của lão, rồi ngay lập tức độn thổ tẩu thoát. Rất nhanh, anh ấy đã liền hướng về phía thông đạo đi vào tầng thứ 2 mà đến. Còn lão gia hỏa kia bị chiến kích đánh trúng, xương cốt lão ta lập tức gãy ra, kịch độc tan vỡ không ngừng lan ra xung quanh. Cuối cùng, bị cơn lốc khổng lồ bao vây lấy và biến mất. Phía xa, Vương Lâm sau khi lấy được túi trữ vật của Mạnh Đà Tử, dựa vào đệ nhị ma đầu, anh ấy rất nhanh đánh tan từng cơn lốc và tới được thông đạo bước sang cửa thứ 2. Đến đây thì hết tập 29 tinh nghịch. Xin chào và hẹn gặp lại.